chào mừng quý vị và các bạn quay trở lại với Houston, Texas. Đây là cái ngày đầu tiên của mình ở tại đây. Và tiếp tục người bạn đồng hành của mình không phải đồng hành mà một người giúp đỡ cho đoàn của mình ngày hôm nay, tối nay, đó là Tony. Tony Lê Vlog. Rồi cả đoàn mình bây giờ đang chuẩn bị tiến vào khu vực Bel Air để tìm đến cái quán ăn của một anh bạn trẻ. Anh có cái quán đặt tên rất là dễ thương nha, quán mì gõ. Nghe nói cũng có những cái món cũng rất là dân dã, rất là bình dân của Việt Nam mình. Ồ, xe quá trời luôn. Rồi mà nghe nói là cái khu này được chia làm hai khu. Khu Chinatown và một cái khu của Việt Nam nữa. Yeah. Đúng không? Yeah. Khu này nó có cái tên nào khác không Tony? Dạ không, Sài Gòn. Nó gọi dạ, người Việt mình hay gọi là giống như Sài Gòn 2 vậy anh. Yeah. Đây Sài Gòn 2 hả? Yeah. Còn Little Sài Gòn là ở trên Cali đúng không? Yes, đúng rồi, Little Sài Gòn là ở bên kia. Yeah. Đây Sài Gòn 2. Ôi xe cộ đi mà ngọt luôn á. 3 phút nó tới cái quán này. Bel Air. Anh Sơn có nhu cầu mua xe gì mua một chiếc đem về bển rẻ nè anh, bên này rẻ thôi. Không thể chứ bên này rẻ hơn nhiều. Đúng rồi, bữa trước đi vào cuộc bên phải gọi xe 2-3 ngàn gì mà coi như nguyên một bãi xe. Quá trời quá đất. Ngắn Đức nè, nó qua khu này nè. Lát xong rồi đi kiếm khu Bel Air. Ủa năm nay Tony bao nhiêu tuổi rồi? Dạ Tony? em tuổi con cọp, em 45 tuổi. Ồ, sinh năm 74. Dạ đúng rồi, dạ. Trời ơi, trẻ quá ta. Cảm ơn anh nha. Biết sao mà nói tuổi con cọp anh biết liền không? Biết sao? Tại anh có như bạn gái. Dạ, trời ơi. Anh quen con bé đó lúc đó đúng năm 1974, tuổi con cọp. Nhưng mà không thành. Nên nói tới cái tuổi, vừa nói tuổi con cọp mà nhớ liền hả? Là nhớ liền. Next left. Ở bên Mỹ này hàng quán họ mở buổi sáng mở trễ lắm ha. Dạ thì thường khoảng 9 giờ trở lên anh. Nhưng mà nếu anh ăn đồ ăn Mỹ giống như McDonald's ăn sáng rồi thì nó mở sớm lắm anh. Dạ. 5-6 giờ sáng. Ok, cả quán ăn Việt mình cũng mở trễ đúng không? Dạ đúng rồi. Quán ăn Việt Nam thường là 9-10 giờ sáng mới mở. Này cái quán của bạn này bạn nói 5 giờ chiều mới mở quán luôn. Ôi. Vậy là chắc bán về ban đêm đúng không? Dạ. Nghe nói ở đây có cái nhà hàng của Christine Hà, là cái cô mà MasterChef á, cái cô mà tham gia MasterChef, quán quân của MasterChef năm mấy nè. Ở Texas này luôn. Christine Hà là cái cô đầu In bếp half mà of a bị mile, mù. your destination is ahead on the right. Christine Hà là cái cô đầu bếp bị khiếm thị, không thấy đường, mà là quán quân luôn của thi US MasterChef năm mấy. Mình không nhớ năm nào chính xác để mình tìm lại. Đây mình thấy đó có rất nhiều chữ hoa. Cái khu này đúng là chính là khu Chinatown đây. Khu Chinatown ở Bel Air. Đây. Quá trời luôn kìa. Có cả share tea, có cả đây, mọi người có thể nhìn thấy. Đây là foot massage.
Lucky Feet. Đây, chỉ còn 2 phút nữa thôi. Your destination is ahead on the right. Nãy mới đi ngang bị gõ. Chết màu vậy hả? Lỗi rồi hả? Lố hả? Lố thì giờ mình quẹo vô đây. Phải không nghe Du? Phải mới. Dạ. À, Vẫn vô được hả? vậy vô được. You have arrived at your destination. The route guidance is now finished. Cán lề. Cán lên lương luôn. Đâu rồi? Anh thấy mì Dưới gõ. dưới xuống nữa. Dạ. À, dạ. Cái tiệm cuối cùng đó. À, dạ. Đó, Migo đó. À, trời đất ơi. Ồ, Migo Sài Gòn Street Food đây nè. Trời ơi, mình bước vô chắc bạn nó giật mình luôn á. Nhưng mà giờ mình không có parking để đậu luôn nha. Ở đây không có chỗ parking, làm sao? Ê, chỗ đậu kia có không? Giờ em tìm chỗ thôi. Giữa sao thấy đổ thùng. À, đợi ông này lại để mình vô. Cái áo còn cái màn. Đi, mời cái gì bạn? Ở đây đúng một khu luôn. Migo Sài Gòn Food Street. Đây. Đây nguyên mỗi khu này là nhà hàng của người Hoa không à. Có mỗi đúng một cái quán của cái bạn trẻ này nha. Ô, vô anh Sơn chụp hình liền luôn, lẹ quá. Em tắm kìa. Ồ, khóa gì vậy? Không biết mở cửa sao. Đây. Migo Sài Gòn Street Food số 7/11/19. Ồ, anh trai. Đi mấy người hả? Đi 5 người. Anh đoàn rồi chứ đi. Không quá. Ủa. Rồi. Quá dễ thương quá vậy quá. Ở Việt Nam không á. Anh ăn chút nữa lên trên qua đời. Đây cái gì các bạn ơi, giới thiệu với các bạn đây là bạn Just Fan và cũng là một fan cứng của Clement nha. Hàng xóm hồi xưa cái ăn cơm tấm đúng không? Trời ơi, ở hàng xóm ở Việt Nam ở gần ở đường Nhật Kiếp mình á. Em qua đây lâu chưa? Qua đây cũng 11 năm. 11 năm. Cho nó học thêm bằng ngành bếp luôn hả? Ồ, các bạn Just Fan là ông Ở Lâm mới đó thì giờ từ nhà hàng khách sạn xong qua phim ảnh xong rồi bếp lại trong vườn. ông nhà hàng khách sạn xong rồi qua học phim ảnh. Xong rồi về học bếp. Bếp lại. Rồi cuối cùng rồi lại làm bếp. Nghe đến sao? Rồi làm cái nhà hàng quá trời quá luôn. Ủa sáng bán buổi chiều thôi hả? Dạ đúng rồi. 5 giờ. Tại em chủ yếu là chất lượng đồ ăn mình nó tươi nữa. Đây là 12 giờ mấy đứa nó vô là chuẩn bị
rồi anh chuẩn bị làm đồ. Nguyên cái khu này thấy nhà hàng Ma không? Dạ đúng rồi đúng rồi. Có mỗi mình là Việt Nam nha, có nhất ở Bel Air. Lúc đầu là đêm mình vô đâu Vậy hả? là tụi nó mà mấy đứa mà chủ building này nó hơi coi thường chút xíu á. Xong rồi em đưa cái concept layout 3D nói chuyện với nó mới chấp nhận. Mấy cái phở 3D của tiệm á. Tức là phải coi thiết kế của tiệm Dạ, đúng với mấy nó sợ mình mở bán phở như mấy tiệm phở bên của Việt Nam mình qua leo về kiểu mà thấy bình dân quá vậy dạ. kiểu. Thì Ra mọi người nhìn thấy cái thiết kế của quán của Jazz này rất dễ thương đúng không? Việt Nam phải không anh? Là người Việt Nam không? Toàn Người Việt Nam thiết kế. Ồ vậy hả? Dạ. Rồi thi công nữa. Thi công được ở bên đây. Bên đây thi công. Việt Nam mình vẽ hết, qua đây đưa ra vẽ lại rồi mới thi công. Tại số là tận dụng sự thiết kế của. Đẹp quá à. Bán dễ thương quá. Thôi ra giờ mình coi bên kia order nha. Tới quán mì gõ chắc ăn mì gõ như thế này. Mì thì Đây các bạn xem cái khu vực bếp rất là sạch sẽ luôn, rất là to luôn nha. Một cái quán như thế này mà riêng cái bếp giống như cả một cái quầy bar vậy. Đi vô đó hấp dẫn quá. Bài này Việt Nam đa số là nhân viên C2. cái món ăn có mâm này gà nướng rồi đấy, ngon quá. giờ chưa bia năm sau em mới xin lại bia xong mới là hai. Đây gì đấy? Món này món gì? Dạ hủ tiếu mì gõ nướng mì gõ khô. Mì gõ khô, lát làm tô này nha. Hủ tiếu gõ khô. Kìa hủ tiếu gõ khô, thôi ăn hủ tiếu gõ đi. Thêm cái trứng lòng đào. Này có cả trứng lòng đào. Có ớt là trứng mê rồi. Cái này là Dạ đúng rồi. hay quá. Ủa các bạn này là sinh viên hay hả? Tụi em là sinh viên đi học đây Giống này. Vừa học vừa làm. Vừa học vừa làm. Em giỏi quá rồi đây thấy toàn nam giới đứng bếp không à? Em đam mê. Đam mê hả? Thích làm bếp hả? Simon. Cái này là món gì cưng? Dạ cái đó là mì gà. Ui mì gà nướng ngon quá này. Dạ ở đây là em thấy mì gà nướng là ngon nhất. Đây là nướng ngon nhất là trời ơi. Cái quán này mới mở có 4 tháng rồi. Chết rồi. Vô ơi. Đẹp quá, như quá Nhi quay cho đẹp quá Nhi. Đẹp lắm rồi Nhi.
C1, C5 giúp em. C1, C5. Bây giờ không quan tâm đằng sau lưng không? Hai anh em đi ăn. Rõ này lên xịn đó. Ở mùa sẽ có ăn ăn. Cái này là tấm chiên. Chiên. Đây cái gì khán giả nữa, đây là hủ tiếu nè, hủ tiếu khô nè. From wonton C3. Còn lại C5. C3. Ok. C5. Ôi cái này cũng là hủ tiếu luôn hả? Dạ cái này là Tiếu thêm. hủ thêm. Hủ tiếu thêm thôi. Em không có chọn hủ tiếu mì chung, mà em muốn ăn thêm thì order riêng. Đây là bắp thánh, đúng không? Dạ đúng rồi. Quay C5 chỉ có cái mề gà cái này. Mề gà với lại extra rice đều được. Sao? Sao vậy? Không thấy ăn vậy sao vậy? Tốt hết. Đâu có không phải gì đâu. Ăn gì của mình Đi cho bác không? Chị ơi. Vô vô vậy ra. Xảy ra là như vậy. Mình về mình trước mình ở với lại tất cả mình nói Tây An là có chuyện mình nghe mùi là biết ngon rồi, biết ngon rồi. Đi nhập. Không ơi cho thêm tô lên đi. Tô lên. Vui quá các bạn ơi, thật sự luôn á. Đây là cái thành phố thứ 3 trong cái chuyến hành trình đi Mỹ của mình. Nhưng mà hôm nay mình thấy rất là vui tại vì gặp được các cái khán giả yêu thương ha. Đầu tiên gặp anh Tony Lê Vlog, xong rồi giờ gặp cả bạn Just Fan là láng giềng của mình hồi ở Việt Nam nữa. Quá trẻ mà setup nguyên một cái quán. Nãy giờ chưa chụp hình được với anh Coleman, sẽ điều cho một anh tấm hình đồng video. Tặng mà qua được luôn. Đây Just Fan có một món quà tặng cho mình đây nè. Ôi, lấy thẻ tín dụng cắt luôn ghê. Mày biết về mấy cái chó này. Cắt nữa. Đúng rồi, biết là cái gì, chắc mình cũng không biết là cái gì luôn á. Thôi, nhé. Mọi người đoán thử xem đây là cái gì. Người dám kiếm Nhật lắm nha. Kế bên kia nữa, Cái hả? Chiều sáng đây, ok, yeah, ten. Oh wow. Đồ tôi nói kiếm Nhật là kiếm Nhật thiệt nè, made in Japan đàng hoàng nè. Cái sushi. Ồ, này là cắt sushi đúng không? Dạ.
cây kéo cắt sushi. Đây, con dao cắt sushi siêu đẹp. Hình như mình nhớ là xưa mình anh có làm việc của ông Martin Gian đó. Gian Cam Cúc là ông có nói là người ta tặng mình dao là mình phải tặng tiền lại. Đấy. Ô dạ, chào chị, chào em. Nói hả? Hình như vậy đó. Em mới biết luôn á. Như tặng dao là phải tặng lại, mình phải tặng tiền lại đúng không? Ủa, có hả? Ừ. Chứ nếu không là nó không nên. Tặng tiếp mấy đứa đi. Không, người tặng dao cho mình đó. Cái này không biết luôn, em tưởng là nhân bếp vô em. Hình như là như vậy á, tại Anh vì đưa ra. tại vì trong cái tiệm nail của em á, mỗi lần mà em mà cho mình một cái kem hay còn cắt da đó mình phải đưa tiền lại. Dạ không hiểu sao có một cái đồng Dạ. tượng trưng coi như là nó giống như cái phong tục hay sao. Không tục. Dạ, cảm ơn anh nha. Thôi thì em thay viên hay bằng anh gửi cho mấy đứa. Không mấy sao, đứa lát nhân viên. nữa mấy bé mình gửi thêm. Nhưng mà cái này là không, cái người ta nói là có tinh, có thiên, có kiên, có lành đó. Tức là người ta tặng dao cho mình là rất là quý, nhưng mà tặng dao xong mình phải tiền lại, giống như là mình đi mua dao chứ không phải là người kia đưa dao cho mình. Không, cái này ông gì đó, ông Gian á, ông Gian Cam Cúc ông nói đó. Thôi mình nghe mình biết rồi, thôi mình cứ vậy đi. Mà dao đẹp quá. Dạ, cảm ơn. Quá đẹp luôn. Có lẽ còn cái đẹp hơn nữa mà em không chưa thời gian nữa. Sau đó từ từ em cứ từ mua em gửi về thôi. nói chung Bén lắm bén kìa. lắm á. Cái này rất là bén, Rất là bén. Jazz thì giỏi ha, học bếp xong chuyển qua học phim ảnh, học làm phim luôn, xong rồi chuyển lại học bếp lại, cuối cùng làm bếp. nhưng mà mốt khá là chắc nhiều khi Thế là ông làm phim lại. làm vừa làm phim vừa làm bếp nữa. Không, làm bếp để có tiền làm phim bếp Có chưa. tiền để làm đam mê. Dạ đúng rồi. Tại đam mê ở đây, cái mà phim ảnh ở đây không có ăn, không có thịt. Thật ra phim ảnh ở đây nếu mà muốn có chỗ đứng là phải giỏi lắm. Chứ còn rất nhiều đạo diễn ra coi như cả một đời không làm được cái phim nào luôn, chứ không đơn giản đâu. Tại sao mình tại Việt Nam ta làm cái gì? Đó tại sao mà cái đạo diễn Việt Nam đâu có dễ đâu không. Nói chung là ở nước Mỹ này là bạn phải tài giỏi lắm, phải trong lĩnh vực nào cũng phải là siêu sao mới được. Hôm nay cho mình order đi. Hồi nãy có thấy cái mè gà ngon lắm. Anh để chút Đây đông kể ra cái này cho thấy đông. Đây quý vị và các bạn, mình thấy rất là đông khách luôn. Hãy ngồi chơi chút xíu ra xếp hàng hết kịp rồi. Quá trời đông. Cái bài này. Ở đây mình thấy cô bé này order rất là lanh lợi luôn. So you have one rice noodle with pork, no crispy pork fat, one egg noodle with chicken with the broth too, and one dry noodle with chicken with the broth too, right? Okay. Yeah, three. 28.85 for you. Just give it to me. This one's better. Yes. I mean, it's more a little bit slow. Yeah. This one's better. Đây là cái menu của Thank you. Did you guys from Tuesday to Sunday from 5 p.m. to 10:45. From already. Thank you. Đây là bạn Jasmine chủ quán nè, đây. Ok. Đây là bạn Tony.
Tony Lê Vlog, Tony Lê Vlog nha các bạn ơi. Sorry. Okay. Two, right? The first one is a raw, one is raw. Right one. You wanna add egg? The whole egg. I recommend add egg straight. Okay, không có. Lần đầu tiên ăn mì gõ ở Mỹ nha cả nhà. Thank you. Rồi quý vị khán giả nha, thì bây giờ thì Coleman đang chỉ order mì gõ để cho anh em mình ăn. Rồi chào chú luôn. I don't know Vietnamese. Con có mì gõ khô, mì gõ nước, hủ tiếu gõ khô, hủ tiếu gõ nước. Trời ơi, cái Dạ. gì chú cũng muốn hết á. Mì gà, hủ tiếu gà. Ok, Dạ. đây mọi người ơi, giá rất là mềm luôn. Trời, bán cái khu này mà giá mềm quá sao có lời trời. Có 8 đồng mấy à, 9 đồng à, trời ơi, quá rẻ luôn. Cho chú 3 tô mì gõ, Dạ, rồi, chú muốn khô hay nước ạ? mì khô, Dạ rồi, ba với lại mì một gõ. mì gà nước. Một mì gà nước. Dạ Còn rồi. của chú là cho chú tô hủ tiếu gõ đi, Dạ, chú muốn nước hay khô? khô. Dạ, hủ tiếu gõ Hủ khô. tiếu gõ khô. Rồi. Đợi cho chú 2 cái mè. Mì gà nướng. Dạ. Cho chú mè gà nướng 1, 2, 3, 4, 5. Bắp xào cũng ngon lắm đó chú. Thôi bắp xào, mè gà nướng này nãy thấy ngon quá. Dạ rồi. Cho chú 5 sâu mè gà nướng. Dạ. Dạ. 5 mì gà nướng. 5 cái xe sâu đúng không? Nãy một cái Dạ đúng rồi. 5 phần. Chú muốn anh muốn 5 sau hả? 5 phần. không có 5 cái cây á, 5 cây. 5 cây mè. Vậy thôi lấy 6 cây đi, lấy 6 cây đi. Dạ rồi, ok. 3 phần là 6 cây Dạ. đúng không? Rồi. Ok. Good. Hỏi anh ấy. Còn con với anh Giáp là anh em hả? Có. Sao mặt giống nhau vậy, giống hai anh em vậy? Tròn á. Tròn tròn nhau hả? Dạ, nó tròn giống nhau. Ôi, qua đây ông chú quốc dân trốn qua đây mà cũng vẫn bị còn kêu chú mà buồn. Dạ rồi, cho con đọc lại. Vậy là mình có 3 cái mì gõ khô, Dạ. 1 mì gà nước, 1 hủ tiếu gõ khô với lại 3 phần mì gà nướng đúng không ạ? Okay. Dạ, Can you chú speak có- English? Dạ, yes I can. Dạ. Please repeat. Dạ, chú uống nước gì không? Trời ơi, ông cũng nói. Có Đúng cà không? phê trứng rồi chú. Có chanh tắc mật ong. À, hơi danh tắc mật ong đi. Dạ. Trứng thì em là điểm đầu tiên ở trên Vậy hả? Rồi ok. Thôi cà phê cho tối ngủ cũng được á. Dạ, vậy là chanh tắc mật ong đi ha. Chanh Dạ. tắc mật ong đi. Chú muốn mấy ly? Cho chú 5 ly. Dạ rồi, ok. 5 ly chanh tắc mật ong. Dạ rồi. Ok. Dạ, tổng cộng của chú là 40 đồng 97 cent. No, that. Don't. No, Please, em. please, let me do it. Ăn quá trời có 40 đồng mà. Rồi cái đám ở nhà, cái đau đớn nha, cái đám ở nhà nếu mình ăn. Có 40 đô la hả? Cái đám ở nhà Gì mà đấy? 7 còn nhóm 7 người ở nhà nữa. Trời ơi, chết luôn. Dạ, cho con gửi lại em Rồi nó cái cái quán ngon quá. Thank you. Cái này là cuộc sống không trực tiếp hả? Tiếp làm sao? Sao ạ? tiếp được trên bàn cũng được. Dạ. Tiếp đến bàn. Dạ. Ok rồi. Thank you. A13. Bé nó giận. Rồi cảm ơn con nha. Dạ rồi, cảm ơn chú. Ôi. Cảm ơn tôi không? Dạ, Của chú Việt Nam hả? Dạ, Việt Nam. Đúng rồi, Ê, chú có cái kênh của chú? Bà coi. Dạ có. Ồ, Được coi mê cái lúc mà chú gặp cái ông hai may áo mấy chú hai be. Dạ, hai bé. Tụi con qua đây lâu chưa? Dạ cũng. Cái là qua đây đi học hả? Dạ, bé này ở đây. Ồ, vậy hả? Thôi tụi con ăn đi nha. Lát tấm hình ha. Houston, Texas. Ồ, dễ thương quá. Nhiều người hâm mộ Coleman quá. Đi đến đâu cũng có người hâm mộ.
quay được rồi. Em quay ra phải chỉ rồi. Dạ. Nó mới hấp dẫn. Đây quý vị các bạn ơi, đồ ăn đã ra rồi. Đồ ăn đến rồi, đồ ăn đến rồi. Bề gà đây, bề gà đây, bề gà nướng đây nè. Trời ơi, ở Việt Nam không ăn, qua đây nhìn. Rồi qua đây nhìn xỉu luôn. Đây, rồi ở nhà các chị, các cô là chá chết luôn. Còn ở đây là món cơm gà bỏ trong cái thố do bạn Jasvan chủ quán mời mình nha. Rồi bây giờ chắc là mình sẽ review cho mọi người xem một xíu. Ok, rồi đây. Thử xem nào. Nè ăn đi. Đến. Ngon quá. Ô, hỏi nhà nó mua ăn không dám mua về tôi nói. Vâng, mới nhắn nó mua về nha. Ai nhắn? Quá. Cái vị ở bên đây hơi ngọt chút xíu. Đúng ngon lắm, thấy vừa mà. Không biết là tại em sợ hơi ngọt. Cái vị bên đây hơi ngọt hơn so với. Ôi, Cái này chiên hay nướng gì Dạ vậy? nướng. đây là nướng ngon quá. Nó mùi gì thịt nướng à? Nó lục trực. Này mua lại đường Việt Nam. Đúng. Chính xác luôn. Nhưng mà nó không có bị quá nhiều bị khét. Bên mình nướng là dễ bị khét lắm. Đấy là bạn Jasvan nói là nó ngọt nhưng mà mình thấy không có ngọt không. Với mình thấy rất là vừa luôn. Nói thật á. Bạn nói nhà lát mình mua vậy. Mua về hay mua bia nhà nhậu luôn. Không. Lát về nhà anh em ngồi, mấy anh em ngồi chơi luôn cho các bạn. Ngon quá à. Gâu gà cải nè. Không thì em muốn một hai lon thì ok. Tại cái đồ em cũng hơi kiểu già lon. Bị già lon à? Hơi nhiều quá hả? 6-7 lon ví dụ vậy. Nhờ anh em mới biết cái món này nè. Ngon quá các bạn ơi. Chưa ăn món này luôn hả? Chưa. Đầu tiên đầu tiên. Bề gà nướng nè, món nhậu. Món nhậu đúng rồi. Món nhậu ở bên Việt Nam ăn lề đường á, được. Ăn món này mình phải có bia mới ngon đúng không anh? Đúng rồi. Ở đây chưa được bán bia. Chưa có license bán bia. Thôi có nhìn nó muộn quá. Hấp dẫn quá. Đây cơm gà. Đây nè. Nó muộn. Ồ rồi, dạ. Nhát lúc ở dưới mình phải tìm mình mới thấy. Rồi đây chắc mình chỉ xin phép mình thử một muỗng thôi. Lấy vị nha để cho mọi người ăn review thử nha. Đây. Mỗi người muỗng này nào. Cái vị của cơm gà Hội An nó rất là thơm, có mùi gừng, có gừng, có nghệ như vậy. Mình nghĩ là có một ít nốt cốt dừa nữa, rất là thơm, hơi béo béo, hơi ngậy. Dạ thấy cái miệng anh comment nhìn ăn thấy ngon quá ha. Cho dù đồ ăn dở nhưng mà nhìn cái miệng anh ăn thấy ngon. Không dở đâu, đây ngon thiệt. Ngon thiệt mà. Rồi, một miếng gà nha. So good. Chợ thiếu
Ăn thử cái món hủ tiếu gõ. Thèm quá. Đây mì gõ. Rồi, mì gõ của anh là mì gà. Anh là mì gà là nước hả? Đây mì gõ kho này, mì gõ này. Cái mì gõ Của anh là hủ tiếu của anh. Rồi, Dạ, đây. rồi ok. Mì gà. Mì gà nước là của anh bên kia. Đây. Nhìn con mì Chưa gõ chưa có bên hủ đây tiếu các hả? bạn Chưa có ơi. hủ tiếu không? Hấp dẫn không? Quá hấp dẫn đúng không cả nhà? Mình ở đây hơn 10 năm ở thành phố này nhưng mà lần đầu tiên nhà Coleman mà mình mới biết quán mì gõ này nha. Và cũng lần đầu tiên trong 30 năm mình ăn mì gõ ở Mỹ nha cả nhà ơi. 30 năm rồi mới được ăn một tô mì gõ ở Mỹ đây. Mời các bạn ăn mì gõ với Tony và anh Coleman nha. Xin mời. Đó, nước ra kìa. Ok, mới giờ nói. Lần đầu tiên ăn mì gõ ở Mỹ cả nhà ơi. Lần đầu tiên ăn mì gõ. Bên Mỹ cũng có mì gõ nha. Thành phố Houston, mình đang nói là thành phố Houston của mình thân Em bán cái trứng lòng đào nha. Rồi, đặt xem ba trứng lòng đào nữa kìa. Trứng này em ngâm nước tương. Dạ, thêm 3 trứng lòng đào nữa nha bà con. lòng đào tức là cái lòng nó như thế nào đó thôi nó chiếu cho cả nhà xem mình cũng chưa biết nữa, mình nghe nói Rồi đây. chiếu đây. Mọi người đi ăn mì. Mọi người không phải ăn. Rồi cảm ơn em. Nha. Mọi người các bạn thì tất cả mọi người đi ăn mì gõ, còn riêng mình thì mình thích ăn hủ tiếu gõ. Cả nhà thấy trứng lòng đào chưa cả nhà? Trứng lòng đào là đó, cái lòng nó giống như chắc là trái đào á, thành ra cái bằng trứng lòng đào. Tôi thì cũng không hiểu sao cái bằng trứng lòng đào nữa, nhưng mà tôi đi dịch đại vậy đó, nếu có gì sai các bạn bỏ qua cho nha. Mình cũng không hiểu luôn là tại sao gọi trứng lòng đào luôn, chỉ biết rằng là cái trứng đó là họ luộc không có chín lắm, nó sệt cái lòng đỏ đó, cái lòng đỏ đó. Đây là sốt Bojack. Thôi là mẹ ơi, 9 tiếng nhạc gì có sao không? Mình hơi bị nhỏ. Không sao, nói lớn như Dạ. chắc. Nãy giờ không nghe tiếng nhạc em sao? Không sao, ông chủ đã tắt nhà. Ôi thôi kêu chứ. Nãy giờ mình nói hơi nhỏ mà dính tiếng nhạc. Nỗi khổ của những YouTuber Dạ, quay đúng rồi. là Hiểu những ý. YouTuber quay là sợ là dính nhạc, dính bản nhạc, quyền, đúng rồi, khổ dạ. lắm. Nhạc càng hay bản quyền càng đắt tiền. Đúng rồi vậy. Cười. Người ăn ngon miệng nha. Dạ. Trong anh muốn đem mì về thêm xua về ăn. Không lát anh mua về. Lát anh mua về cho 7-8 người ở nhà. À, chút mua về Lát anh mua về. cho nhỏ nha. Em không bán sugo. Hả? Em không bán sugo. Nhưng mà anh mua thì em đem ra. Thế cha. Hiểu. Rồi, ok rồi. Em mua về nó ra cái vị khác. Ở đây là không có mang về nhà nha quý vị các bạn. Nhưng mà tại vì bạn chủ quán thì sợ mang về nhà nó không có được ngon như là ăn tại chỗ đó. Đây là cũng là một cái điểm đặc biệt. Vị quê nhà nha cả nhà. Thì Exactly đúng là mì gõ ở Sài Gòn luôn nha cả nhà. Nhưng mà mình tại vì mình rác mình sẽ tiêu lọt này mày, chứ ở nhà cái nhóm ở nhà không này đuối quá không đi nổi, chịu hết nổi. Nhưng mà mọi người nhớ nha, đây không trời ơi sợi hủ tiếu này, ôi trời ơi, đây cái sợi hủ tiếu mà nó trong nó màu nhỏ như này là giống y như cái sợi hủ tiếu Mỹ Tho. Thật sự luôn. Mình không biết là bên đây là có cái lò hủ tiếu hay giống như ở bên Mỹ Tho ở bên mình hay không, nhưng mà đây mình nhìn cái sợi hủ tiếu này mình đoán chắc rằng nó là giống như cái chất lượng của hủ tiếu Mỹ Tho. Thì nó có 4-5 lò hủ tiếu rồi. Cái loại này là em lấy để xài cho ăn hủ tiếu. Còn mấy loại khác là ăn phở thôi. Không có khác biệt gì luôn. Ngon quá. Bởi vì cái hủ tiếu của miền Tây tại sao vẫn nổi tiếng, đặc biệt là hủ tiếu Mỹ Tho nổi tiếng là vì cái sợi hủ tiếu rất là đặc biệt. Anh được bánh sớm. Nghe ngon là ấm lòng. Cái nước súp này quá ngon. Dạ, cảm ơn anh. Em không có bông ngọt nha. Không ngọt. Không có bông ngọt.
cái hạt nêm của em cũng không một ngọt. Nấu bằng xương đúng không? Dạ, đúng rồi. Còn cái nước súp ngon. Ở giữa mình ngồi dãy này toàn là quán người Hoa không. Làm sao để cạnh tranh, và làm sao để có thể tồn tại và phát triển giữa tất cả quán kế bên là quán người Hoa không. Rồi cái việc mà xin vào ở vị trí ở đây cũng là đã khó. Lúc đầu bạn Jack có chia sẻ quá giỏi Vô Phật Kinh cũng khó ăn ha. Dạ. Gửi email nói trước, nói chuyện nói trước, xong rồi nó hơi coi thường mình chút xíu á. Đồ Việt Nam, thường nó nghĩ đồ Việt Nam là sẽ làm kiểu bình dân, xong rồi sau đó thì nó mới gọi lên nói chuyện trực tiếp như vậy, đấu thầu vậy á. Xong rồi em mới đưa cái bản 3D, thiết kế 3D, layout 3D của em với cái hình ảnh của em chụp hình, nó mới chấp nhận. Ngon quá cả nhà. Cái khu này chỉ là ăn uống only. Anh đây mấy khu khác xen kẽ với căn phòng này nọ. Khu này chỉ là khu ăn uống. Cái bên tiệm bánh Nhật, bên đây là tiệm. Ủa nhà em đâu phải ở đây đúng không? Dạ. Em đâu có nhà em ở đâu ở đây đúng không? Nhà em gần sân bay. Như vậy là cái khu Bel Air này là khu China này là toàn bộ là quán ăn không? Ồ hay quá. Như là muốn ăn ngon phải đi Houston. Muốn ăn ngon phải đi Houston. Houston đi ăn ngon chỉ đi cảnh đâu có gì đẹp. Có cảnh nhà lầu xe hơi đẹp, ai tới quay. Ai mà tới hỏi Houston có gì chơi không? Có gì chơi không? Sài Gòn ăn không à? Dạ được rồi. Thì một là mình đi du lịch, một là mình tìm cái chỗ một là thắng cảnh đúng không? Một là thắng cảnh, mà hai là đồ ăn. Nhưng mà chắc chắn đẹp quá rồi. Nhưng mà chắc chắn là đồ ăn. Đi đâu là cũng phải đi theo đồ ăn đó trước rồi. Cho các bạn nhìn thấy cái miếng thịt nào nhìn hấp dẫn chưa? Vừa nạc vừa bở, nó tốt lại rất là ngon. Juicy á, nó gọi là juicy á. Ướt át á, dạ. Mình cắn thịt vô ướt át á, dạ. Juicy. Mình cắn là nó ra nước cái chứ là nó không khô khan cái gì dạ. Vừa chín tới. Đúng rồi, cái thịt ở đây nó không có bị khô. Thịt đây em luộc là em lo nhiệt độ đàng hoàng. Chứ không kể tại vì nó có một cái lớp mỡ rất là nhỏ. Dạ. Nhưng mà làm cái miếng thịt mình nó không bị khô. Nó giúp cho cái miếng thịt mình nó hơi béo ha. Con trai. Cho con. Ồ, con trai hả? Dạ. Còn nhóc nữa chứ mình đang vô. Đi học à? Đúng vậy. Dạ đúng rồi. Không, học về nãy giờ tại mẹ nó rước. Chồng ăn thấy ngon miệng. Chủ quán nấu ngồi mà thấy khách ăn mà. Chủ quán thèm. Chủ quán nấu mỗi ngày mà chủ quán thèm nữa. Ăn mỗi ngày luôn á. Nói thật sự luôn là hiếm có ai mà có thể nhìn mình con lên bên ăn mà chịu nổi. Hiếm. Ngoại trừ người đó không thích ẩm thực. You guys doing okay? Okay. Let me know if you need anything else. Các bạn ơi, nếu các bạn Mọi người đi con. ghé qua thành phố Houston này á, Say hi. thì các bạn có thể giao lưu với Tony, rồi Tony sẽ dẫn các bạn rõ ra quán ngon lần đầu tiên luôn. Các bạn đang định cư ở Mỹ có được ăn tôm mì gõ, mùi vị quê nhà. Ngon đúng không? Quá ngon. Chắc tại thì lâu lắm em chưa ăn. Bây giờ chưa còn nữa. Chắc thịt ngon. Cái là cái trộn á. Thật ra nó ăn hủ tiếu hay là ăn mì đó, mà ăn mì nước thì không có cảm nhận được hết đâu. Nên ăn mì khô hoặc là hủ tiếu khô, bởi vì cái cách trộn á, cái vị của người ta trộn có nước sốt ăn nhau là nhờ cái trộn này nè. Cho nên các bạn là muốn mà thưởng thức hủ tiếu hoặc mì đúng nghĩa là nên ăn hủ tiếu khô hoặc là mì khô. Sau đó là mình húp cái nước này. Chứ còn ăn mì nước hoặc là hủ tiếu nước thì không thưởng thức được. Coi như mình thưởng thức được có một loại thôi.
Con này mình thưởng thức được 2 vị. Anh thôi là men đang chia sẻ cách ăn mì gõ, mời các bạn theo dõi nha. Các bạn nên ăn khô nha, đừng ăn nước. Ăn khô xong rồi mình mới húp Húp nước. nha. Dạ. Là mình được thử cả 2 vị. Wow, Ngon rất đủ. rất bổ luôn. Quá, cái nước nó ngọt mà ngọt thanh, ngọt của xương, không có phải là ngọt đường. Thật sự là nếu mà kiếm được một cái quán ăn Việt mà đúng cái khẩu vị Việt như này, mình nghĩ là hiếm. Hầu hết mình đi rất nhiều nơi, các quán ăn Việt có rất nhiều, chứ không phải không có, nhưng mà ăn không có đúng cái khẩu vị Việt Nam mình. Là vì người ta phải thay đổi cái khẩu vị để thích nghi với cái thực khách ở địa phương á. Ví dụ như ở Hàn Quốc thì phải ăn theo cái vị của người Hàn Quốc, ở châu Âu cũng vậy, ở Mỹ cũng vậy. Nhưng mà làm sao để mình vẫn keep được, vẫn giữ được cái khẩu vị của người Việt mình mà vẫn thu hút được khách hàng, đó là một cái điều vô cùng khó. Nhưng mà mình thấy ở đây là bạn Just Fun làm được điều đó. Bằng chứng là không có chỗ luôn, mọi người vẫn phải đang ngồi chờ ngoài kia. Quán mở mới có 4 tháng thôi mà khách như vậy là hiểu rồi đó. Phải đứng cái line để mà order. Thôi anh chị em nào mình tên có tiền mà đang nhàn rỗi thì đầu tư vô đây mở chuỗi. Lý. Lý. Thiệt á. Cũng nhiều người hỏi lắm á, có nhiều người mấy bạn khác hỏi em để mở chuỗi bên đó mà em nói em chưa sẵn sàng. Đúng rồi, vài năm nữa mở chuỗi, mà chuỗi là phải là chuẩn bị kỹ lắm. Giờ nguyên liệu rồi hàng nó đợi em vài năm nữa nếu em còn mạnh thì em sẽ mở. Nhìn Tứ Du là biết còn mạnh rồi. Trẻ quá. Ý là tìm còn mạnh. Cắn thêm một cái trứng vô nó khác liền. Wow, phải ăn cùng với một cái trứng. Mì gõ mà ăn với trứng lòng đào lần đầu tiên Đúng rồi. trong cuộc đời mình luôn. Giờ anh try thử nha. Nó hơi lạ, hơi béo một xíu. Nó béo béo, nó bùi bùi, nó hòa chung với cái vị của cọng mì của cái thủ tiêu khô. Tại trứng này em ngâm với cái Tạo sốt rất khác biệt. sốt trộn luôn. Nên nó không vô nó hòa em ngâm với nước. Nó không có bị chỏi á nha. Cho mình cái straw gì? Cái gì anh? Cái ống hút. À, Bởi vì thấy đơn giản thôi, nhưng mà sự kết hợp là không phải là đơn giản. Kết hợp là không khéo á, là nó ra nó trở thành nó chổi vị với nhau. Xuất sắc. Cái nước này tên gì? dạ butterfly laminate nước chanh hoa đậu biếc Nước chanh pha với chanh pha tắc tùm lum nó cả nhà ơi, nó không phải là tắc mật ong ở dưới này. Canh tắc mật ong Hoa đậu biếc chanh tắc mật ong, ok. và hoa đậu biếc. Hoa đậu biếc. Hoa đậu biếc mình cũng chưa biết bao giờ luôn. Em cũng vậy, thành ra mình nói là pha tùm lum đi, nó có lại nhiều thứ lắm ngon Để lắm. hoa đậu biếc đó là màu xanh, khi mà đổ vô nó là màu tím. Nói thì nói, mặc dù buổi tối mình sợ uống cà phê lắm nhưng phải uống thử cà phê trứng. Mọi người vẫn nhớ rồi, hồi cái quán cà phê trứng mà ở quán cà phê trứng Giảng ở Hà Nội, hơn 100 năm. Từ lúc đó giờ mình kia uống cà phê trứng luôn. Quẹo quẹo vậy hả? Quậy quậy vậy đó, quay cho đẹp.
chung là em thấy nhiều kỹ thuật không? Ok. Giữa lòng nước Mỹ mà được thưởng thức một cái món cà phê trứng nổi tiếng ở Hà Nội, tuyệt vời. Nhiều cái lạ, cái mì gõ Sài Gòn, cà phê trứng Hà Nội, ngồi giữa lòng Houston, Texas. Có vẻ như không có liên quan gì hết, nhưng mà trên thực tế nó đều rất liên quan, bởi vì tất cả những cái thứ này nó đều chứa đựng tất cả hồn Việt Nam trong đó. Houston là gì, là cái bang mà một trong những bang nhiều người Việt nhất ở đây, và cái ảnh hưởng của người Việt mình ở đây cũng không nhỏ đâu nha. Còn lại ẩm thực, ẩm là đến từ phía Bắc, thực là đến từ phía Nam. Xin chào tạm biệt quý vị các bạn. Rồi, cảm ơn bạn Tony Lê Vlog đã pick up mình chiều nay và đưa mình đi tới gặp Just Man, quán mì gõ Sài Gòn street food. Đây là một ngày rất là vui, được gặp fan là vui rồi mà được ăn ngon nữa. Bye bye cả nhà nha.